Từ Hà Nội ngược theo hướng Tây Bắc, chúng tôi về với vùng đất tổ Phú Thọ trong những ngày tháng 8 lịch sử. Gần 70 năm về trước, dòng sông Hồng đoạn chảy qua Phú Thọ là nơi ghi dấu sự kiện Chủ tịch Hồ Chí Minh rời thủ đô Hà Nội lên vùng chiến khu Việt Bắc. Trên đường lên chiến khu, người đã dừng chân ở vùng đất giàu truyền thống cách mạng này. Cơ sở cách mạng của Phú Thọ trong suốt những năm tiền khởi nghĩa đã đảm bảo những yếu tố kể cả về địa lý, kể cả về chính trị, kể cả về lòng dân, kể cả về thế trận để mà Hồ Chí Minh lần lượt từ từ chuyển cơ quan trung ương rời khỏi Hà Nội qua đất Hà Đông, qua Sơn Tây, qua Phú Thọ. Đón chúng tôi tại khu lưu niệm Bác Hồ ở xã Cổ Tiết, huyện Tam Nông là anh Hoàng Văn Vinh, cháu nội của cụ Hoàng Văn Nguyện, chủ ngôi nhà năm xưa Bác Hồ đã từng nghỉ và làm việc. Để ghi nhớ và lưu giữ những kỷ niệm ngày Bác Hồ về đây, Đảng và Nhà nước đã chủ trương trùng tu khu di tích lịch sử này. Theo lời anh Hoàng Văn Vinh, cảnh vật và không gian nơi đây chẳng khác xưa là mấy. Vẫn là ngôi nhà ngói ba gian dưới tán cây thị đã trên dưới 100 tuổi. Một bộ bàn ghế gỗ nơi Bác Hồ và các đồng chí của mình thường ngồi họp bàn việc nước. Chủ nhân của ngôi nhà xưa là cụ Hoàng Văn Nguyện, một dân quân du kích thời kỳ chống Pháp. Đây ngày xưa là những cái viên đá cây cột, sau khi Pháp tấn công thì nó đốt cháy hết nhà, thì bây giờ cái phần hiện vật còn lại là còn bính nhiêu viên đá của ạ. Chúng tôi được kể lại là sau khi Bác Hồ về đây từ ngày 4 tháng 3 đến ngày 18 tháng 3 thì là Bác rời đi đây sang Chu Hóa. Đến năm 49 thì Pháp tấn công lên, thì lúc đấy là ông cụ nội tôi là cụ Hoàng Văn Nguyện là đang tham gia du kích. Ông nội tôi đi họp bên Biên Lương, thì sau đó thì quay về thì được tin là các bác dân quân du kích cùng làng ấy, thì báo là về là ông nhà là Pháp nó đốt mất nhà. Đấy, về đốt nhà thì ông tôi thì mới đến cổng, thì coi là lúc ấy nhà là nó đã cháy gần như là nó tàn thành tro cô ạ. Sau đó tạt ra là chạy ra ngoài cổng, thì ra đến đầu cổng ngoài kia thì là Pháp nó bắt luôn. Cái thằng chỉ huy đấy là nó giơ khẩu súng ngắn, ngày xưa là cái khẩu cọc pin, nó mới bắn vào trán của nội tôi. Trong 15 ngày ở Cổ Tiết, người đã dành thời gian đọc Việt Nam Sử Lược, nghiên cứu cách đánh giặc của các anh hùng dân tộc. Bác nhắc nhở các đồng chí lãnh đạo của Đảng cần nghiên cứu kinh nghiệm đánh giặc giữ nước của các thế hệ đi trước, vận dụng sáng tạo vào cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp. Cũng tại nơi này, Bác Hồ đã đặt tên cho các đồng chí trong đội cận vệ của người là Trường, Kỳ, Kháng, Chiến, Nhất, Định, Thắng, Lợi. Người giải thích cho anh em hiểu ý nghĩa của việc đặt tên như vậy là để nhắc nhở mọi người nhiệm vụ quan trọng nhất trong lúc này là cùng toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta tiến hành cuộc kháng chiến đi đến thắng lợi. Trong một cái buổi sớm, trời lạnh, lúc có còn mùa đông, mưa dầm, bác cho triệu tập bất thường cơ quan lại. Thực ra cơ quan lúc ấy chỉ có 8 người đi theo Bác Hồ. Với nhiều nhiệm vụ khác nhau nhưng mà 8 người. Thì bác nói là bác cháu chúng ta bây giờ tức là phải theo lệnh của Tổ quốc, của nhân dân, phải kháng chiến trường kỳ. Mà kháng chiến trường kỳ mới thắng lợi được. Cho nên là có 8 chú ngồi xung quanh bác đây. Thì bác muốn lấy các chú mang cái tên là Trường Kỳ Kháng Chiến Nhất Định Thắng Lợi làm khẩu hiệu xung quanh bác, nhắc nhở bác, tức là chỉ đạo của kháng chiến trường kỳ. Các chú như là cái khẩu hiệu sống bên cạnh bác. Những nơi bác dừng chân trên đường về chiến khu đều đảm bảo các yếu tố, có phong trào quần chúng tốt, đường ra vào thuận tiện nhưng kín đáo, đảm bảo được bí mật, và xã Chu Hóa, huyện Lâm Thao, nay thuộc thành phố Việt Trì, là một trong những địa chỉ như thế. Rời Cổ Tiết, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã về đây. Do phải giữ bí mật nên những ngày ở Chu Hóa, bác không trực tiếp gặp cán bộ, đảng viên và nhân dân xã, nhưng bác thường xuyên nghe các đồng chí phục vụ
báo cáo về tình hình mọi mặt của địa phương, đồng thời có những chỉ thị giúp đỡ nhân dân. Chúng tôi tìm hiểu về những ngày tháng cách mạng gian khổ mà Bác và Bộ Chính trị đã phải trải qua. Mỗi địa điểm nơi đây như một nét son lịch sử, như một Việt Bắc để mỗi người dân trông về thêm yêu lãnh tụ và bền sâu ý chí trong cuộc sống hôm nay. Điểm dừng chân cuối cùng của Bác Hồ ở đất tổ Phú Thọ trên hành trình về chiến khu là xã Yên Kiện, huyện Đoan Hùng. Theo chân cán bộ địa phương, chúng tôi tìm tới nhà ông Nguyễn Hữu Vạn, một nhân vật đặc biệt. Cháu chào ông ạ. Con chào bà, chào ông ạ. Đây là chính là con trai cả của cụ Đa. Dạ. Bây giờ 50 tuổi. Và hôm nay ông đi chợ ạ? Có, vừa đi về. Vừa đi chợ về và... Ông Vạn chính là con trai của cụ Nguyễn Ngọc Đa, người đã nhường ngôi nhà cho Bác và các cơ quan đảng lưu trú, làm việc trên đường về chiến khu. Gần 70 năm về trước, ông Vạn lúc ấy còn ở tuổi thiếu niên, nhưng vẫn nhớ hình ảnh của cụ già râu dài, mắt sáng ở trong ngôi nhà của mình. Sau này ông mới biết đó là Bác Hồ, và vì thế ông cất giữ cẩn thận những kỷ vật ngày Bác ở nhà mình như những báu vật của gia đình. Theo chân ông, chúng tôi tới mảnh đất năm xưa, nơi gia đình ông đã đón Bác về. Trên nền đất cũ giờ đây chỉ còn tấm bia di tích được dựng lên, nhưng không gian, ngôi nhà mà Chủ tịch Hồ Chí Minh ở năm xưa vẫn hiển hiện trong trí tưởng tượng của cụ ông Nguyễn Hữu Vạn. Đằng sau kia kìa là cái vườn lạc. Thế thì con trâu nó vào nó ăn mà thì tôi vào tôi đuổi thì mới được nhìn thôi. Chứ bố tôi dặn là không được về cái mà. Tất cả mọi người trong gia đình không ai được về. Bố tôi cũng không được về. Thế thì đến lúc cái tối hôm mà bộ phận của bác đi chỗ khác rồi thì bố tôi mới nói là đấy vừa rồi là Bác Hồ ở nhà mình đấy. Thế thì mình mới biết, chứ trước cũng không biết. Có cái kỷ niệm hay là cái câu chuyện nào về Bác mà trong thời gian 3 ngày Bác ở nhà mình không ạ? Thì có một cái chuyện nữa là cái nồi của nhà tôi mà, thì để ở nhà cho bộ phận Bác dùng thì còn để lại một nồi cá kho. Nên chúng tôi bây giờ nó là có cá kho với mật thôi mà, chứ cũng không phải là cái gì đâu. Thế nhưng mà kho khô. Thế sau ăn anh em tôi quý lắm. Bây giờ 4 năm anh em cơ mà, còn bé tất cả như này. Chỉ có tôi là hơn chục tuổi thôi, còn các chú thì bé thích quá. Thế là nhớ mãi là cá kho Bác Hồ. Chia tay gia đình cụ Nguyễn Ngọc Đa, Bác Hồ rời Phú Thọ sang đất Tuyên Quang. Một ngày đầu tháng 4 năm 1947, người về tới làng Xảo, xã Hợp Thành, huyện Sơn Dương. Nơi đây, người tiếp tục được chở che bởi sự tin yêu và kính trọng của người dân vùng chiến khu. Ngay sau khi tới Hợp Thành, Bác Hồ đã triệu tập và chủ trì hội nghị cán bộ Trung ương Đảng. Hội nghị đã cụ thể hóa đường lối kháng chiến và kịp thời rút kinh nghiệm những tháng đầu của cuộc kháng chiến toàn quốc. Trong thời gian này, người rất quan tâm tới việc ổn định chỗ ở và công tác của các cơ quan trung ương và đoàn thể ở căn cứ địa Việt Bắc. Giữa lòng chiến khu, nơi được chở che đùm bọc bởi nhân dân yêu nước, Chủ tịch Hồ Chí Minh thêm một lần nữa khẳng định quyết tâm giành độc lập cho dân tộc Việt Nam, trường kỳ kháng chiến nhất định thắng lợi.